Hello anh em, Sap Game đã quay trở lại rồi đây. Anh em thân mến, là thành viên của hội cáo phím lâu năm, hẳn ai cũng biết đa phần những siêu phẩm bom tấn game PC đính đám đều thuộc top cấu hình cao, đồ họa khủng. Và tất nhiên rồi, nếu sở hữu một dàn PC đắt sắt ra miếng, sở hữu con laptop gaming với các đồ họa khủng thì tại sao không cày thử một con game bom tấn xem nó xịn sò và hấp dẫn đến mức nào nhỉ? Video hôm nay, Sap Game tổng hợp cho anh em 10 tựa game PC offline cấu hình cao, đồ họa khủng và lối chơi siêu hấp dẫn sẽ khiến cho anh em vô cùng hài lòng. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Còn bây giờ thì bắt đầu video thế nào. Cái tên đầu tiên trong danh sách ngày hôm nay, Sap Game được gọi Red Dead Redemption 2. Với 150GB dung lượng cần để tải và quẩy hết mình thì Red Dead Redemption 2 nằm ở trong danh sách này là không thể chối cãi được rồi. Nếu như anh em đang tìm kiếm một tựa game nhập vai, thế giới mở, phiêu lưu bắn súng sinh tồn và sẵn sàng trở thành một anh chàng cao bồi, cao to, đen hôi, có thể tán tỉnh cô chủ quán rượu, knock out mấy gã lạ mặt thích gây sự hay trở thành một phình thủ, là phượt thủ, hàng thật, giá thật thì chẳng có gì phải đắn đo khi chọn Red Dead Redemption 2 cả. Thêm vào đó, Red Dead Redemption 2 có nền đồ họa siêu khủng, từ khung cảnh thị trấn Valentine phồn hoa với đặc sản là các cuộc đấu giá vật nuôi, những cô gái bán hoa xinh đẹp quyến rũ, đến cả những con bạc cũng không làm mất mặt giới hạn cửu lưu. Cho tới thành phố Saint Denis có đầy đủ mọi thành phần trong xã hội. Ngọn núi Hagen, Greely's cao chót vót băng giá bao phủ, thị trấn Rhodes, Scarlet Meadow, nơi diễn ra cuộc chiến đầy căng thẳng không hồi kết giữa Brett Gray và Gray. Với chiều sâu của gameplay và cốt truyện choáng ngập thế giới mở cùng hàng loạt đề cử giải thưởng lớn nhỏ, bom tấn Red Dead Redemption 2 đã khiến cả thế giới phải ngả mũ nể phục. Anh em nào đã chơi qua Red Dead Redemption 2 chưa? Review chân thực cùng Sap Game nha. Tiếp theo là siêu phẩm nhập vai hậu tận thế Horizon Zero Dawn. Nhắc đến Horizon Zero Dawn, phải nói rằng vốn dĩ thể loại game thế giới mở đã đất chật người đông rồi, nhưng Guerrilla Games vẫn bất chấp chuyển từ FPS sang thế giới mở và siêu phẩm thế giới mở kinh điển Horizon Zero Dawn đã ra đời. Với dung lượng yêu cầu trống xương khoảng 100GB, cùng với cốt truyện game vô cùng hấp dẫn, mạch lạc và nền đồ họa khủng, thế giới mở khổng lồ tuyệt đẹp, gameplay độc đáo là những điều mà anh em xứng đáng nhận được khi tải Horizon Zero Dawn. Trong vai Aloy, anh em cần hoàn thành tất cả các nhiệm vụ cốt truyện từ dễ đến khó như là tham dự The Proving để nhận được một điều ước, truy tìm và tiêu diệt nhóm khủng bố Eclipse, tham gia sàn đấu bộ tộc hắc ám Shadow Khazar, tiêu diệt con chim khổng lồ Stormbird, nhân vật loài người có sức mạnh phi thường Helis và đặc biệt là cuộc chiến chống lại con khủng long bạo chúa làm từ robot Thunderjaw. Đây có thể coi là nhiệm vụ khó nhất ở trong game. Với đồ họa 3D thế giới mở siêu thực, vô cùng rộng lớn, vô cùng mãn nhãn thì lựa chọn Horizon Zero Dawn chắc chắn sẽ không làm anh em thất vọng đâu. Cái tên thứ ba không thể nào không nhắc tới một bậc thầy ở trong làng game Soulslike chính là Elden Ring. Đây là tựa game khiến nhiều đối thủ cùng thể loại phải lắc đầu ngao ngán khi vừa trình làng. Với thành tích Game of the Year 2022, ngay từ khi mới tung ra trailer đầu tiên đã làm cho làng game chấn động và anh em game thủ thì chắc chắn là rất phấn khích và hào hứng đứng ngồi không yên rồi. Thêm vào đó là sự phóng khoáng ở trong lối chơi và thế giới mở được xây dựng tỉ mỉ. Chi tiết của Elden Ring không hề thua kém những tên tuổi huyền thoại như The Legend of Zelda, Breath of the Wild hay Skyrim. Và vai Tarnis, anh em sẽ bước chân vào thế giới The Land Between và trở thành một anh hùng giữa vùng đất hắc ám bị tàn phá nặng nề bởi chiến tranh, khám phá và đối mặt với những con boss siêu khủng thách thức mọi kỹ năng cầm chuột và cao phím của anh em. Cùng với đó là nền đồ họa 3D siêu thực với độ chi tiết vô cùng mãn nhãn. Và như đã nói, game với dung lượng tối thiểu là 60GB thì cần một dàn PC siêu xịn hoặc một chiếc laptop gaming cấu hình cao sẽ giúp cho anh em tận hưởng trọn vẹn nhất đồ họa hấp dẫn và xịn sò của Elden Ring. God of War 4, cái tên phải nhắc đến với nhiều anh em đam mê thể loại chặt chém đã tay và yêu thích cảm giác mạnh. Không giống với các phần trước, God of War 4 là phần game được tái hiện với góc nhìn thứ ba nên đương nhiên là sự hấp dẫn và lôi cuốn được nâng cao lên rất nhiều. Ở phần 4 này, anh em sẽ rất ngạc nhiên khi nhân vật Kratos đã thay đổi hoàn toàn, không còn là một gã chiến thần nóng nảy, hung hãn, hiếu chiến ngày nào mà thay vào đó là một Kratos trung niên chững chạc đã có gia đình. Không giống các phiên bản trước, God of War 4 mang tính chất của một game hành động nhập vai RPG. Anh em có thể gia tăng sức mạnh của Kratos bằng cách nâng cấp đồ đạc, gắn ngọc, luyện kỹ năng. Tất nhiên, không chỉ mình Kratos, còn có thể nâng cấp cho cả Atreus nữa. Bên cạnh những màn đánh đấm, yếu tố phiêu lưu, giải đố cũng là một phần vô cùng thú vị của God of War. Bất kể bạn chọn chế độ chơi nào, từ dễ đến khó, phần giải đố của game vẫn giữ nguyên độ khó và là thách thức không nhỏ với mọi game thủ. Với dung lượng xương khoảng 70GB, nhiều hơn Elden Ring có 10GB mà thôi, anh em có thể chiến con game này ổn áp mượt mà rồi. Siêu phẩm sinh tồn thứ 5, Days Gone. Tựa game phiêu lưu hành động thế giới mở đưa anh em đến với thế giới zombie đầy u ám. Game ra mắt lần đầu tiên ở trên PlayStation 4 nhưng sau đó đã được phát hành ở trên phiên bản PC. Dung lượng tối thiểu để tải game xương cũng lên tới 70GB. Nên chắc chắn với anh em một điều là đồ họa của con game này cực ổn.
Với các tựa game thế giới mở, chất lượng, đồ họa và âm thanh là những thước đo đầu tiên cuốn hút người chơi. Days Gone thật sự đã mang lại những trải nghiệm tốt nhất cả về phần nhìn lẫn phần nghe. Với thế giới hậu tận thế hoang tàn, điều hưu đến từng chi tiết nhỏ đều được chăm chút vô cùng tỉ mỉ. Bất kể là khi Deacon chiến đấu với lũ xác sống hay đối đầu với từng kẻ địch, từng đòn tấn công đều được miêu tả vô cùng mạnh mẽ và uy lực, hiệu ứng mãn nhãn, hút mắt. Nhiều anh em đam mê thể loại sinh tồn zombie có lẽ sẽ không cảm thấy quá mới mẻ vì hầu hết mọi game zombie đều na ná giống nhau về gameplay. Chỉ có điều khác biệt cũng là điểm hấp dẫn nhất của game nằm ở phần cốt truyện. Thế nhưng với Days Gone, game không chỉ có câu chuyện hấp dẫn, game còn mang tới một gameplay đủ chặt chém đã tay, sở hữu lối chơi quen thuộc giống như các game cùng thể loại khác. Nhưng nhà sản xuất vẫn khéo léo mang đến hệ thống nhiệm vụ, vũ khí, quái vật vô cùng đa dạng. Đồng thời, em còn có thể tự do khám phá không gian thế giới mở rộng lớn và kỳ vĩ ở trong game. Nếu đang sở hữu một dàn PC ổn, một con laptop gaming đủ cháy thì đây là một tựa game rất đáng để chơi thử đấy mấy ông. Tiếp tục là siêu phẩm Devil May Cry 5. Tựa game đầu tiên ở trong series Devil May Cry có một khởi đầu khá thú vị khi là đứa con rơi của game Resident Evil 4. Muốn chơi tốt tựa game này, dàn PC của anh em phải sở hữu tối thiểu là chip Intel Core i5 4460 cùng với 8GB RAM. Điều này đồng nghĩa với việc tất cả các PC dòng thấp đều không có cửa. Tuy thế, nhưng cái tên siêu phẩm này vẫn cực kỳ hot. Vì sao? Ngay từ menu của trò chơi, Devil May Cry đã có hẳn một đoạn video History of DMC để điểm lại toàn bộ nội dung từ 4 phần chơi trước cho đến nay. Một cách làm quá là ăn điểm luôn. Về mặt đồ họa, Devil May Cry 5 được xây dựng trên nền tảng Re-Engine. Chất lượng đồ họa phải nói là đắt sắt ra miếng, của một lối chơi khá là điên loạn, mang đậm phong cách biểu diễn cực ngầu, có chiều sâu. Hơn hết, trong cả series thì đám quái ở trong Devil May Cry 5 giờ trâu chó hơn, lì đòn hơn, đòi hỏi anh em game thủ phải thuần thục nhiều kỹ năng khác nhau nếu muốn thực sự trải nghiệm cảm giác của một thợ săn quỷ đích thực. Nhìn chung, Devil May Cry 5 mang đến một trải nghiệm hành động chặt chém cực kỳ thỏa mãn và ấn tượng. Mặc dù tùy vào cảm nhận của mỗi người mà phần chơi này chưa hẳn hoặc có thể là phần chơi hay nhất trong cả series, nhưng cũng rất đáng để anh em móc túi ra trải nghiệm đấy. Cái tên thứ 7 ngày hôm nay, ngoài đòi hỏi cấu hình máy ở hàng khủng ra thì còn được xem là ông lớn ở trong làng game chặt chém với độ khó vươn tầm vũ trụ, và đó chính là Sekiro Shadow Die Twice. Là trò chơi luôn nằm trong top đầu các bảng xếp hạng game khó chơi nhất. Tuy nhiên, với các tín đồ yêu thích văn hóa Nhật thì chắc chắn không thể nào bỏ qua được. Trong xuyên suốt trò chơi, anh em sẽ được chìm đắm trong những pha chặt chém, đấu kiếm căng não, cực hấp dẫn. Bên cạnh đó, nhịp độ trận đấu ở trong game cũng là nhanh hơn đáng kể so với những tựa game khác cùng thể loại. Chưa hết, phần hình ảnh và kỹ xảo được thiết kế cực kỳ bắt mắt nên có thể làm hài lòng bất kỳ gamer khó tính nào. Game Sekiro Shadow Die Twice đã được trao giải thưởng Game of the Year năm 2019 của Game Awards. Tựa game đỉnh cao này đã vượt qua hàng loạt những cái tên đình đám khác để ghi tên mình là game hay nhất của năm 2019. Anh em theo dõi cấu hình tải game ở trên màn hình nha. Tiếp tục là tựa game hành động nhập vai được phát triển và phát hành bởi CD Projekt Red và cũng là một trong số những bom tấn siêu thành công của CD Projekt Red tại năm 2015, The Witcher 3 Wild Hunt. Đây là tựa game thứ 3 và cũng là game kết thúc cho series game The Witcher sau The Witcher và The Witcher 3 Assassin of King. Bối cảnh và cốt truyện ở trong game được lấy cảm hứng từ tiểu thuyết viễn tưởng mang tên The Witcher được nhà văn người Ba Lan Andrzej Sapkowski viết. Anh em sẽ tiếp tục nhập vai vào nhân vật mang tên Geralt cũng như đi chinh chiến và bảo vệ continent. Nhân vật chính là Geralt of Rivia, một Witcher thợ săn quái vật đến từ Witcher School of Wolf với biệt danh White Wolf, sói trắng, phiêu du qua các miền đất ở cõi phía bắc của continent. Bên cạnh đó, đồ họa tuyệt phẩm cùng hiệu ứng âm thanh, nhạc nền cực kỳ tuyệt vời càng giúp cho trò chơi thêm phần hấp dẫn và lôi cuốn hơn. Ngoài ra, The Witcher 3 còn sở hữu vô số giải thưởng danh giá như Game of the Year 2015, Best RPG and Developer of the Year, Ultimate Game of the Year cùng vô số giải thưởng danh giá khác. Về dung lượng tải game, anh em theo dõi thêm ở trên màn hình nha. Tiếp tục là một cái tên cực cháy mang tới vô vàn ý kiến khác nhau, dậy sóng làng game thế giới Shadow of the Tomb Raider. Tựa game offline đầy hấp dẫn này đã tái hiện lại khung cảnh rừng sâu u tối và huyền bí tại đất nước Peru. Ẩn trong sự hắc ám và đen tối này chính là những cảnh đẹp kỳ vĩ và xuất sắc, nên đây chính là một yếu tố rất thu hút người chơi. Game được làm theo thể loại hành động kết hợp với phiêu lưu nên đương nhiên đồ họa và âm thanh là những điểm được đầu tư rất lớn. Theo đánh giá của rất nhiều game thủ, Shadow of the Tomb Raider có lẽ là phần chơi kém nhất ở trong 3 phần của series Tomb Raider Reboot. Thế nhưng điều đó không có nghĩa là game dở. Anh em đã chơi qua thì hẳn sẽ thấy rất rõ tựa game gây nghiện tới mức nào. Cấu hình để chơi game thì anh em theo dõi ở trên màn hình. Và cuối cùng là một tựa game hành động nhập vai sinh tồn The Last of Us. Tựa game này được phát hành bởi Naughty Dog và sau đó được chính thức phát hành bởi Sony Computer Entertainment. Mới đầu, The Last of Us được phát hành ở trên PlayStation 3 và 4, nhưng rồi bản PC cũng ra mắt vào tháng 3 năm 2023. Với giải thưởng game của năm, The Last of Us đã nhận được rất nhiều đánh giá tích cực từ cộng đồng game thủ và đúng với yêu cầu từ một tựa game sinh tồn được đánh giá cao bởi câu chuyện, nhân vật và đồ họa.
The Last of Us PC đòi hỏi cấu hình PC khá cao để có thể chơi mượt mà tựa game nặng đồ họa này. Cấu hình tối thiểu để chơi The Last of Us PC cụ thể như sau. Ok, trên đây là top 10 game PC offline cấu hình cao, đồ họa khủng mà nếu anh em là một game thủ chân chính thì không thể không thử qua một lần trải nghiệm những tựa game này. Video hôm nay đến đây thôi, chúc anh em chơi game vui vẻ.